Hùng Rô Kiêu Ngạo. Dần là cọp nhưng dần dần là từ từ chứ không phải hai con cọp. Dần lơn cũng không phải con cọp với con lơn mà là kiểu nói bắt từ chuyện này qua chuyện khác không giúp ra được. Cọp dê là cóp bài chứ không phải con cọp nó dê hay con cọp và con dê. Coi cọp là trốn vào rạp coi không mua vé chứ không phải là vô sở thú coi con cọp. Chuồng cọp là phòng biệt giam chứ không phải chuồng nhốt cọp. Oh my God. Xấu hổ là hổ thẹn chứ không phải là con hổ xấu hay con hổ biết thẹn. Quite. Hổ phách là nhựa cây hóa thạch không liên quan tới con cọp. Hổ mang là con rắn chứ không phải con cọp có thai. Hổ, tương là tương trợ nhau, cũng không liên quan đến cọp. Ăn thịt cọp là ăn muối hột giả nghe lập cọp thời bao cấp chứ không phải làm thịt con cọp để ăn. Cá cọp là con cá chứ không phải con cọp. Cọp biển là thủy quân lục chiến chứ không phải cọp ở ngoài biển. Cọp ba đầu rằng là tiểu đoàn 42 biệt động quân chứ không phải cọp có ba rằng trên đầu. Bầu cua cá cọp nhưng lại không có cọp. Và sau cùng, bắt cọp hay bắt con cọp chỉ có nghĩa là bắt được con cọp chứ không có nghĩa nào khác nữa. Cái này nhiều người hay hiểu lầm lắm nha. Cạnh chùm cây chi chết cỏ, có con cua canh chừng chụp con cá. Chợt, con chụp con cá của cua. Cua cự, con cá của cua. Còng cãi, con cá của còng. Cua còng cứ cãi cọ. Của cua, của còng, của cua, của còng, của cua, của còng. Cạnh chùm cây cũng có con công. Con cò cũng cùng coi chúng cãi cự. Cò, con cá của còng. Còng có con chụp con cá. Công cự, con cá của cua. Cua có con canh chừng. Công cò cũng cãi cự. Của cua, của còng, của cua, của còng, của cua, của còng. Giờ có con cọp chạy chơi cạnh chỗ công cò cãi cự. Cọp cười. Con cá của cọp. Cua chạy, còng chạy. Con công, con cò cùng cất cánh. Con cá cũng chuồn. Cọp chẳng cần con cá. Cọp cười cười. Câu chuyện có cái kết chuẩn chẳng từng chính.